kind of bite plate, then the mandible is going to rotate, it's going to open like this. Ủa cái máng này ra trước này là sao thầy đang hiểu nó là cái bite plate chứ em? Cái nghĩa là cái cắn phía trước. Cái mở cái hình có cái hình tay Dạ. bài xuyên của bạn. Dạ em mở tới luôn. Em mở cái đó đi để hình như thầy đang hiểu lầm nữa. Thầy nghĩ là đấy cái nâng khớp ở phía trước. Thì đúng rồi đó, đúng như thầy nói. Luôn phải là bắn đi. Hay ghê. You have a clicking. In this case, right side. Let's say this is right side condyle. What is clicking? Clicking is that your disc it displays anteriorly. Why this disc is displayed anteriorly? Well, because we have a deep bite, and maybe the condyle is a little bit backward than the average. So this clicking, it's because you have a pterygoid plate here, and you have a muscle that pulls the disc anteriorly. Thì thầy đang giải thích cái vấn đề cái tiếng kêu khớp ở bên phải chỗ này đó, thì khi mình có cắn sâu thì hàm dưới nó bị khóa lại, nó lùi về phía sau, thì cái lồi cầu nó đang ở cái vị trí ở phía sau hơn cái vị trí bình thường của nó trong khoảng khớp. Thì khi đó cái đĩa khớp nó sẽ giống như là nó điều chỉnh, nó bị cái cơ chân bướm ngoài nó kéo ra phía trước một chút xíu, mà để mà há miệng ra được thì cái lồi cầu nó phải trượt qua cái đĩa thì nó tạo nên cái tiếng click đó. This is eminence. Now, you here don't have disc because right side, the disc is displaced. Then, if you put a bite splint here, you will have open space here, no occlusion. Here you have khi mà mình đặt cái máng lưng khớp giống như bạn làm như vậy á, thì ở phía sau nó bị mở khớp ra, không có điểm chạm khớp ở phía sau. In some cases, the masseter muscle is very strong, especially in bracket. Remember, you have here, this is zygomatic arch. So masseter is like this. Mà ở bệnh nhân Frankie thì cái cơ cắn nó rất là mạnh. You have temporal muscle here. From the coronoid process, you have temporal bone. Temporal muscle. Sorry. Cơ thái dương thì nó bám từ cái mỏm đệm của cái lồi cầu, mỏm đệm của xương hàm dưới. If you put a bite plate and you don't have posterior contacts, and you have a disc displaced, this condyle may go up because of the pull of all this. It's like a cantilever, like this, and you may lose condyle. Thì trong trường hợp này á, với tất cả cái hệ thống cơ mà thầy vừa mới vẽ đó, là khi mà cái đĩa khớp nó đang bị trượt ra trước, nó đang bị định vị ra trước đó, thì khi mà không có một cái điểm chạm khớp nào phía sau, khi mà mình nâng, có nghĩa là mình mở cái khớp cắn ra với cái anterior bite plane của bạn á, thì lúc đó cái lồi cầu nó bị đẩy lên, nó đụng vô cái hõm khớp và nó làm tiêu cái đầu lồi cầu luôn. So I am not telling you that this is 100% going to happen. Thầy không nói đây là 100% xảy ra như vậy. But I don't want even that this happen in 1% of the, I don't want this to happen, even in one patient. Nhưng mà thầy không muốn, bởi vì nó cái khả năng rất cao nó xảy ra như vậy, cho dù là 1% thầy cũng không muốn nó xảy ra. So I find turbos, and I find anterior bite plates, I find them risky. Đối với thầy á, thì cái việc nâng khớp cũng như là cái việc dùng những cái máng mà nâng khớp ở phía trước như thế này đó là rất là
nguy cơ. Okay, let's. Rồi tiếp tục đi. I'm sorry for so many interruptions. We learned a lot. Dạ. Em giải thích chút xíu là vì ban đầu á, hỏi ban đầu là em sử dụng quay nhưng mà em không có chụp hình. Cái hình này là em chụp lại là tới tháng 9 2021 lận. She has used the upper in UTT art, but she has no image. Okay, Dạ, và ngay lúc đầu là em cũng không có biết nên là thầy. so Và cũng now không có đặt vết. I mean, no mini screw in the first phase of treatment. at this moment, splint is here. Bây giờ có cái spleen không? Dạ có chị, bệnh nhân chị đeo máng. You see there the clamps? And she's extruding the posterior. Yeah. Dạ, sau khi đánh lún cái UI nhưng mà không đủ, tức là sau khi sử dụng UI bệnh nhân vẫn còn tiếp bài thì em có sử dụng thêm cái máng ở vùng răng cửa như vậy. Bệnh nhân đang đeo có hai cái móc bi và máng này là máng có lắp lấy ra lấy vô được. Bệnh nhân chỉ đeo máng 3 tháng. And she put the bite plan for 3 months. Thì cái cơ học ở đây nhìn thấy thầy cũng hiểu luôn đó là bệnh nhân đang được nâng khớp ở phía trước và hở ở phía sau bởi cái máng. Khi bệnh nhân cắn vô cái máng thì nó hở phía sau và bạn đang dùng cái thun dọc phía sau để mà trồi. Dạ. And she's intruding the incisor by these bends. Yeah. Dạ đúng, dạ đúng. Yes, yes. Okay, okay. Và ở hàm dưới thì có cái cung liên tục và lún cái răng cửa dưới bởi cái bẻ đó, cái khúc bẻ đó. Step down. Step down, yeah. Sau khi tháo máng là bệnh nhân sẽ cắn sâu lại. Sau khi em tháo máng là cắn sâu lại liền. Thì cái hình này em mới chụp tháng trước rồi, tháng 4 2022. Thì em đang sử dụng mưu để nâng đỡ cái khớp ở phía sau, tức là em đang muốn là có cái nâng đỡ ở vùng răng hàm để mà giải quyết cái cắn sâu được tốt hơn. Em có cắm 2 vít thì bệnh nhân sẽ mắc thun ban đầu là mắc từ vít luôn, mắc từ vít này xuống tới răng 6 hàm dưới chứ không phải mắc như bệnh nhân các mắc lộn. Đó là em muốn bệnh nhân cắm mắc vít từ đây xuống đây. She asked the patient to wear the elastic from the mini screw to the first molar, but the patient put like this. Okay. Dạ, cái vít em đặt cũng mục đích là để giảm cái hở lợi á, nhưng mà em không có nghĩ tới vít phía sau. Yes. Dạ, em có chụp cái phim pano có lại. She put the mini screw to intrude the upper to correct the gummy smile. Và em có chụp lại một cái phim sọ nghiêng. Thì mình thấy các chỉ số cũng không thay đổi nhiều lắm, chỉ có chỉ có được cái góc liên răng cửa là nó có giảm từ 160 163 sẽ giảm xuống được 141 là do cái sự ngã trùng của răng cửa trên và răng cửa dưới. Cắn sâu giảm còn 2,5 mm nhưng mà em bị một cái là nó tăng cái chiều. One question. Has she found a kind of deviation of the mandible after the splint and the mechanics with the implants? The can like this or No. Asymmetry of the mandible. là thầy hỏi đó, thầy hỏi là em có thấy cái hàm dưới nó bị xoay đi sau khi mà em làm cái này, sau khi em tháo cái mảng lưng khớp không? Dạ có, dạ có. Yes. Có. Dạ. Dạ có. Nó xoay làm cái đường giữa nó lệch hơn. Dạ đúng rồi. Look, Giữa hàm dưới because- lệch hơn lại qua bên phải sau. If you tell her to go to the first lateral. Lấy lại cái phim X-quang đầu tiên, cái phim sọ nghiêng đầu tiên. Yes. Okay, there. If you take a close look, you will see like a very nice coincidence here, but more importantly, a very nice coincidence in the back part, in the posterior part. Okay, now, if you go to the next, Tiếp đi cho cái X-quang mới nhất, em có thể but cho explain em để to hai bên them không? this Dạ. Em để detail. hai bên không?
Em để một cái x-quang cũ với cái x-quang mới. Tại khi sườn nghiêng á, bỏ vô cùng một cái slide em chỉnh luôn trên máy thầy đi. I asked her to put the first and the Alright, recent. Dạ em không biết làm. Okay, I do that. Thầy nói là cái mình thấy ở đây cái hình dạng của cái bờ sau cũng như là cái mặt sau của cái bờ sau của cái cạnh lên hàm dưới nó trùng nhau hai bên nhưng mà chắc cái phiên sau nó bị lệch. Thành ra thầy đang chú ý tới cái đó. Nên thầy mới hỏi bạn Tiên đó là lúc mà tháo cái máng ra có thấy cái hàm dưới nó bị xoay không? Thì Tiên nói là cái hàm dưới nó xoay về phía bên phải. So this is what I am looking here. If you take a look at the Mình thấy ở đây có hai cái cạnh bờ sau của cái cạnh lên hàm dưới. Còn trước đó thì chỉ có một thôi. for me, this is maybe a consequence of the spleen. Why? Because in the right side, the cone line is kind of going a little bit backward and superiorly. Going backward and look, if you go back and superiorly, you may see double image here. Yeah. Thì thầy nói có thể là do vấn đề đeo cái máng nâng khớp lúc nãy á, thì một bên khi mà nó có cái trật cái đĩa khớp ra trước á, thì lúc đó cái hàm dưới nó đã bị lùi sau, nó đã bị cái làm cái hàm dưới bên phải á, nó bị lùi sau lên và nó đi lên trên, nên mình mới thấy hai cái hình ảnh đó. The side you go back, this side the mandible rotates back, so you can see double images in the molars that you don't see here. It's like telling you that for me, is the right side going back. Thì đó như thầy nói á, là nãy giờ thầy phân tích cái tác dụng phụ của cái nâng khớp, cái máng nâng khớp tháo lắp ở phía trước đó, là nó làm cho cái tình trạng của cái lồi cầu ở phía bên phải nó nặng nề hơn, là nó xoay ra sau thêm nữa, nó đi ra sau thêm. Thì đúng như cái phim đây thì thầy thấy rõ ràng là có hai cái bờ sau của cạnh lên xương hàm dưới. Và theo như thầy hỏi Tiên á, thì Tiên nói là đúng là tháo cái đó ra thấy hàm dưới nó xoay về phía bên phải và nó làm cái đường giữa lệch thêm, đúng không Tiên? Ok, mọi người hiểu ý này ha. Yes. Okay, let's. Rồi tiếp tục. Dạ, em có chụp lại hình để xem là bệnh nhân có tiến triển gì không. Dạ đó. The recent one. Dạ đúng không? Ban đầu là cái cằm không lệch lắm nhưng mà tới cái lúc này á là em thấy bắt đầu nó bị xoay cái hàm dưới nè. Thầy đang chỉ vô cái cằm. Dạ. Look, the mandible. The mandible is going to the right side. Yes. Lúc nãy em có Cái đường giữa nó lệch hơn. Dạ đúng rồi, đường giữa lệch qua bên phải nhiều hơn shift to the right side. Thầy hay ghê. Dự đoán hết mọi thứ. Bạn hỏi thử nếu như mà trật giữa các hai bên thì có bị nguy cơ đấy không? If there is the displacement of both sides, and when we do the anterior fibrator, does happen? No, No possible. if you do that and the patient falls into a coma, you get sued in the United States. This is the problem. You know, look, no matter what is the problem, I don't use anterior splints. No matter what is the problem. Because this is anti-natural therapy. You know, I don't care too much of the mechanics of putting a splint anteriorly, because the people see that, wow, I correct the deep bite
But what the people don't see is the potential damage of the condyles, and this is very important for me. So I never, even in growing child, I never place an anterior splint because I have never needed, because I have another ways to correct deep bites without the risk of damaging the condyle. Thì anh Thọ có hỏi là nếu mà mình hai bên nó không có cái vấn đề giống như một bên nó bị á, thì mình đặt cái đó lên thì nó có bị xảy ra tình trạng này không? Thì thầy kêu là ở Mỹ là bị kiện, ở Mỹ ra tòa rồi đó. Nhưng mà nói chung thầy kết luận lại là thầy trong tất cả các trường hợp thầy không bao giờ dùng cái máng nâng khớp ở phía trước hết đó. Tại vì thầy có rất nhiều cách khác để mà điều trị cắn sâu. Nhiều khi người ta cứ đặt cái máng đó, người ta nói mình điều trị cắn sâu quá là nhanh, nhưng mà người ta không nhìn thấy những cái vấn đề xảy ra đối với lại cái đồi cầu, cái khớp thái dương hàm. So can I tell you a little story that happened to me about 15 years ago? I'm going to take an anecdotal thing that happened to me. Thầy sẽ kể một cái giống như cái chuyện cười gì đó mà đã xảy ra với thầy. In my same building where I work, I have several colleagues. One of that colleague refuses to use bioprogressive. He hates bioprogressive. Okay? So he puts a lot of things to correct deep bites. And he always reach me and tell me, I have never had a problem with the TMJ of my patients, with my splints, with my turbos. And I always touch him. I said, you are very lucky, man. You are very lucky. I hope you never have. Look, translate and then I say. Thầy nói là trước đây thầy làm cùng một nơi, cùng một cái tòa nhà với nhiều đồng nghiệp đó, thì có một cái anh đồng nghiệp là anh không bao giờ ảnh ghét xài những cái kỹ thuật của bioprogressive này kia lắm. Ảnh nói ảnh làm đủ thứ hết, ảnh nâng khớp rồi ảnh đặt cái máng nâng khớp phía trước này đủ thứ hết để mà ảnh điều trị cắn sâu, và ảnh đến gặp thầy ảnh nói là tôi không bao giờ có vấn đề gì về khớp thái dương hàm rồi này kia hết. Thì thầy vỗ vai, thầy nói với ảnh là cậu rất là may mắn đó, và tôi hy vọng là cậu sẽ may mắn mãi như vậy. Okay, one day I was just finishing my work. I took off my working clothes and I was closing my door when the guard that from this doctor clinic came running to me. Doctor, please go with Doctor ex doctor. Okay. Come here because there's a problem with the patient. A very big problem. The patient is crying and the patient is around all the room. Around all the room. And the Doctor X doesn't know what to do. Thì một ngày thầy đang khóa cửa cái phòng khám của thầy á, thì thầy đang cởi đồ ra, thầy khóa cửa lại thì tự nhiên ông bảo vệ ông chạy tới, ông kêu bác sĩ đi qua bên kia giúp cái bác sĩ bên kia, cái bác sĩ X á, cái ông mà nói là không bao giờ dùng bioprogressive á. Trời, bệnh nhân đến, bệnh nhân khóc than phiền rồi đến đầy cái phòng mạch luôn, mà ông kêu không biết làm sao. When I came to his office, the patient was crying and it was desperate because he could not close the mouth. He was open lock, and he was desperate, running. And the doctor doesn't know what to do. So I tell the patient, please, I am going to make a procedure. Sit. Then I put my two thumbs in the back part of the arch, in the lower arch, and I push down. I wait for about 14 to 15 seconds. And after that, I tell the patient, close
very slowly, and she could close. This doctor was like, wow, how you did that? When I saw the patient, this patient had a spleen, anterior spleen, and they were trying to put a very difficult tube in the second molar. So the patient was with a wide opening mouth, and after a while, she couldn't close. So I tell my colleague, you were lucky all your life, but it happened to you today. You have to think about it. So this is true, anecdotal, very true. Thì thầy kể câu chuyện đó là bởi vì cái ông bác sĩ đó thầy dòm lại thì cái bà đó lúc vô thì khóc hu hu rồi chạy khắp phòng bởi vì không ngậm miệng lại được. Thì thầy phải kêu là ngồi xuống bình tĩnh lại, cái thầy dùng 2 ngón cái của thầy mở cái khớp hàm ở phía sau, mở rộng ra hết cỡ thì để vài giây, xong thầy kêu đóng lại từ từ thì cô ta ngậm miệng lại được. Thì ông kia bác sĩ kiểu mừng quá, ông nói wow sao mà ông làm được như vậy. Thì lúc đó thầy dòm lại bệnh nhân thì thấy đang đeo cái máng nâng khớp phía trước y chang như vậy. Thì cái vấn đề xảy ra là tại vì đang đeo cái máng nâng khớp đó cộng với đang phải gắn một cái mắc cài ở cái răng số 7 ở phía trên á, nó hơi khó, bắt bệnh nhân phải há miệng ra rất là rộng, há lớn ra như vậy, và sau đó bệnh nhân bị khóa cái khớp ở đó không có ngậm lại được nữa. Thì đó thầy mới nói chuyện với cái ông đồng nghiệp, thì nói đó bây giờ ông kêu ông may mắn cả đời rồi, nhưng mà hôm nay không còn may mắn nữa, hãy nghĩ về những cái gì mà tôi đã nói. When this